Muốn nghe không? Đồng tiền chỉ là tờ giấy in màu, vậy mà con người đành dối lừa nhau. Cuộc đời ta là một tuồng điếng trên sân khấu, khi cuộc vui tàn rồi lữ khách sẽ về đâu? Đâu ai nắm được ngọn gió trong tay, mặc ai thấy được dấu vết chim bay. Chiều sâu lòng người nào ai hiểu thấu, tuổi đời mấy dài cũng chẳng bao lâu. Vì quá bon chen nên ta quên tình nghĩa hữu chung. Tiền và công danh vì ta chìm trong cuồng phong tranh chấp, cố vượt lên cao kệ mẹ ai sống chết ra sao. Nhiều người quá khổ đau, mối tình yêu không biết thế nào. Chốn phù vân đây, tiền hiện thân là để đọa đây. Đừng dùng suôn lời hứa với nhân tình, đừng làm khơi dậy vết thương lương tâm. Mà nhìn người cơ hàng ta càng nên thương xót, sang hèn kiếp người mấy nhờ rủi sông. Mấy ai thấu hiểu sự muôn phiền của tha nhân, đắng cay bất hạnh khốn khó gian truân. Phù sinh ta từ hư vô mà đến, hỏi tiền có dài, đường chốn ta sẽ phải đi.